Trong phần này thì chúng ta sẽ nói về cái kỹ thuật chúng ta lấy mẫu có đặt lại. Nó là như thế nào? Chúng ta sẽ tìm hiểu cụ thể. Như ở đây tôi xin nhắc lại cái việc là để chúng ta xây dựng nên nhiều cái cây quyết định thì chúng ta sẽ cần nhiều cái dataset, cần nhiều cái tập dữ liệu. Và để có được nhiều cái cây quyết định khác nhau thì chúng ta cũng phải có nhiều cái tập dữ liệu nó khác nhau. Bởi vì cái cây quyết định của chúng ta nó được xây dựng hoàn toàn dựa vào cái tập dữ liệu ban đầu. Nếu chúng ta sử dụng hai cái tập dữ liệu giống nhau thì nó cũng sẽ sinh ra hai cái cây quyết định hoàn toàn giống nhau. Và do đó kết quả dự đoán của các cái cây quyết định này nó cũng hoàn toàn giống nhau. Thì khi chúng ta lấy cái dự đoán theo số đông thì nó cũng giống như là dự đoán của mỗi cái cây đấy thôi, đúng không ạ? Và do đó cái kết quả nó cũng chỉ tương tự như cái việc là chúng ta xây dựng một cái cây quyết định đơn lẻ thôi. Vì vậy chúng ta phải xây dựng nên các cái cây quyết định nó khác nhau để nó đưa ra các cái kết quả dự đoán nó có thể nó khác nhau một chút. Thì cái việc đầu tiên để xây dựng nên các cái thuật toán về quần thể cây, đấy là cái việc chúng ta phải tìm hiểu về cái cách lấy mẫu. Cái cách lấy mẫu đây có nghĩa là cách mà chúng ta sinh ra nhiều cái tập dữ liệu từ một cái tập dữ liệu duy nhất. Cái tập dữ liệu gốc của chúng ta nó có 10 cái phần tử như thế này, được đánh số từ 1 đến 10, trong đó có 5 màu xanh và 5 màu đỏ. Đúng không? Tiếp theo, chúng ta sẽ lấy mẫu như thế nào? Thì ví dụ trong cái trường hợp mà chúng ta cần phải xây dựng nên khoảng 100 cái cây quyết định để chúng ta ghép lại thành cái thuật toán về quần thể của cây, thì chúng ta phải lần lượt tạo ra 100 cái dataset. Thì chúng ta sẽ nói về quá trình mà chúng ta tạo ra một cái dataset mới dựa trên cái dataset này như thế nào. Đầu tiên thì cái việc lấy mẫu của chúng ta nó sẽ được thực hiện một cách hoàn toàn ngẫu nhiên. Có nghĩa là chúng ta sẽ lần lượt lấy ngẫu nhiên các cái phần tử ở trong cái tập hợp gốc này để tạo thành các cái phần tử ở trong cái dataset mới. Ví dụ chúng ta có 10 phần tử ở đây. Đầu tiên tôi sẽ lấy ngẫu nhiên một phần tử, ví dụ như là số 2 chẳng hạn. Sau đấy tôi lại đặt lại cái số 2 vào cái tập hợp gốc này. Tôi lại lấy ngẫu nhiên một trong 10 cái phần tử đấy tiếp. Giả sử là 4 chẳng hạn. Tiếp theo tôi lại đặt cái số 4 vào cái tập hợp gốc và lại lấy ngẫu nhiên một trong 10 cái phần tử. Ví dụ chúng ta lại được số 7 chẳng hạn. Rồi sau đấy chúng ta cứ lặp lại cái quá trình đấy cho đến khi chúng ta lấy được đủ 10 cái phần tử cho cái tập hợp mới. Thì ở trong cái tập hợp mới này chúng ta sẽ thấy một cái điều gì? Nó là tập các phần tử được lấy ra từ trong cái tập hợp gốc. Nhưng nó có thể xảy ra cái việc như thế này. Có một số phần tử được lấy nhiều lần. Ví dụ như cái số 2 này được lấy 2 lần. Hoặc cái số 7 này được lấy 3 lần. Hoặc cái số 5 được lấy 2 lần. Và cũng có một số cái phần tử nó không được lấy lần nào. Ví dụ số 10 hay số 9 chúng ta không thấy nó xuất hiện trong cái tập hợp mới. Như vậy với cái cách lấy mẫu như thế này, một số phần tử sẽ được lấy nhiều lần. Trong khi đấy, một số phần tử nó sẽ không được lấy lần nào. Nó tạo ra cho chúng ta một cái tập hợp dữ liệu mới. Nó có cùng kích cỡ, tức là cùng số lượng phần tử với cái tập hợp cũ. Nhưng nó có một chút thay đổi. Thì từ đấy, cái cây mà được xây dựng nên từ cái tập hợp mới này nó cũng sẽ khác một chút so với cái cây mà được xây dựng lên từ cái tập hợp cũ. Và nó chỉ khác một chút thôi, nó không khác quá nhiều. Nếu nó khác quá nhiều thì chúng ta coi như chúng ta đang đi xây dựng một cái cây khác hẳn rồi. Thì cái quá trình này gọi là quá trình lấy mẫu. Xin nhắc lại, quá trình lấy mẫu là cái quá trình mà từ cái tập hợp dữ liệu gốc chúng ta sinh ra một cái tập hợp dữ liệu mới. Nó hơi khác đi một chút so với cái tập gốc này. Bằng cách một vài phần tử chúng ta có thể lấy vài lần, nhưng một vài phần tử chúng ta có thể không lấy. Thì cái quá trình này là cái quá trình mà chúng ta lấy mẫu có đặt lại. Tại sao chúng ta lại gọi là lấy mẫu có đặt lại? Bởi vì sau khi chúng ta chọn ra một cái phần tử để đưa vào cái tập hợp mới thì chúng ta đặt lại nó vào trong cái tập hợp cũ trước khi chúng ta chọn cái phần tử tiếp theo. Ví dụ đầu tiên chúng ta đưa cái số 2 này vào cái tập hợp mới, nhưng trước khi chọn ra cái phần tử tiếp theo thì chúng ta lại đặt cái số 2 này vào cái tập hợp cũ để đảm bảo rằng tại mỗi lần lấy mẫu chúng ta luôn có đủ 10 cái phần tử của cái tập hợp gốc và 10 phần tử này đều có cơ hội được lấy trong cái phần tiếp theo. Thì cái quá trình này chúng ta gọi là lấy mẫu có đặt lại. Và như nhắc đến trước đấy thì một vài các cái điểm dữ liệu của chúng ta nó có thể bị lặp lại ở trong cái tập hợp mới. Nhưng có một vài điểm dữ liệu thì nó có thể không xuất hiện lần nào trong cái tập hợp mới này. Nó sẽ giúp chúng ta thay đổi cái tập dữ liệu đi một chút
để chúng ta sinh ra các cái cây nó cũng khác đi một chút. Thì sau cái quá trình lấy mẫu để tạo ra được một cái tập hợp rồi thì chúng ta sẽ lấy cho cái tập hợp thứ hai, tập hợp thứ ba và thứ n. Giả sử chúng ta cần xây dựng khoảng 100 cái cây quyết định thì chúng ta phải lấy mẫu 100 lần để tạo ra 100 cái tập hợp dữ liệu. Các cái tập hợp dữ liệu này nó có một cái xác suất nào đấy là nó giống nhau, bởi vì chúng ta lấy một cách hoàn toàn ngẫu nhiên mà. Tuy nhiên về cơ bản thì nó sẽ là khác nhau, đặc biệt là trong những cái tập hợp dữ liệu mà nó có hàng nghìn phần tử chứ không chỉ có 10 phần tử như thế này, thì cái việc mà chúng ta lấy ngẫu nhiên để tạo ra các cái tập hợp mới ấy, thì các cái tập hợp mới đấy về cơ bản nó sẽ là khác nhau, nhưng nó chỉ khác nhau một chút thôi, bởi vì nó đều dựa trên cái tập hợp dữ liệu gốc cả, có một vài phần tử được lặp lại. Ví dụ như trong cái tập hợp thứ nhất này, cái số 2 hay số 7 nó được lặp lại khá nhiều, nhưng ở như các cái tập hợp dữ liệu khác thì có thể là cái số 3 mới được lặp lại nhiều, hoặc cái số 10 mới được lặp lại nhiều cơ. Thì mỗi cái tập hợp ấy, nó sẽ có những cái phần tử chung và những cái phần tử khác biệt với nhau. Ví dụ ở đây thì chúng ta có 3 cái cây, cho nên chúng ta sẽ lấy mẫu 3 lần để tạo nên được 3 cái tập hợp dữ liệu khác nhau. Thì đây là cái kỹ thuật rất chi là quan trọng để chúng ta xây dựng nên các cái thuật toán về quần thể cây, như là thuật toán về rừng ngẫu nhiên hay là thuật toán cây tăng cường.